Yeah. 2 giờ sáng chỉ còn anh và em thức. Trên story dịu dịu nhất hai người xem. Em ngày đến nơi đông người và chen chúc. Cả thế giới như xuất hiện hai người điên. Vì em không muốn tình yêu mập mờ. Muốn khi đi chơi không phải thật thò. Muốn mình công khai mọi khi gặp gỡ. Khoe với bạn bè đừng mình đang cặp kè. Muốn khi tan ca bật Netflix và xem. Em muốn người được tag trên Facebook là em. Cả trong comment của fan chỉ được em là rap. Là người được anh inbox còn người khác là xin. Vì thế anh là hình mẫu của những gã xung quanh em. Nên mình sẽ không thể tránh những ánh mắt khi ganh ghét. Hỏi xem anh là người xấu từ cô gái chứ anh quen. Mặc dù họ chưa bao giờ sống được ngày nào cho anh hết. Anh muốn bữa cơm. Hello. Anh là có rất nhiều điều muốn nói với em đây, có biết không ạ? 전화하지 마. Shiba. Anh biết em nói là không muốn gặp anh nữa. Anh chỉ gọi để hỏi cơm hôm nay ăn chưa? Sao? Ăn rồi thì có húp canh chưa? Anh chưa. Nếu rồi thì đã nhớ anh chưa? Em biết anh là thế mà đã thế. Em còn si, em còn nghĩ, em còn... Vì mẹ anh bắt chia tay.